Ấn tượng với quân đội màu cam rực trong lễ duyệt binh Triều Tiên. Ông Kim Jong-un lại sụt cân đầy bí ẩn. Trung Quốc tuyên bố sắp sản xuất vaccine mRNA tốt hơn Moderna và Pfizer. Moderna phát triển liều vaccine bổ sung ngừa Covid-19 và ngăn cúm mùa. Ông Trump tự tin có thể hạ knock-out ông Biden trong nháy mắt. Israel siết an ninh trại giam sau vụ vượt ngục của 6 tù nhân nguy hiểm. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức. Đài truyền hình nhà nước Triều Tiên KRT vừa công bố video lễ duyệt binh ban đêm tại Bình Nhưỡng, kỷ niệm 73 năm ngày thành lập đất nước. Điểm đặc biệt nhất là các nhân viên phòng chống dịch đã diễu hành trong trang phục bảo hộ màu cam rực nhưng không có sự xuất hiện của tên lửa đạn đạo. Cụ thể hơn về sự kiện, lãnh đạo Kim Jong-un đã đến tham dự buổi lễ trong khi lực lượng bán vũ trang và Hồng vệ binh công nông, tức lực lượng phòng vệ dân sự lớn nhất Triều Tiên, bắt đầu diễu hành tại quảng trường ở Bình Nhưỡng vào lúc nửa đêm thứ Tư ngày 8 tháng 9. Hình ảnh các nhân viên mặc đồ bảo hộ màu cam với mặt nạ y tế rõ ràng đang thể hiện nỗ lực phòng chống đại dịch Covid-19 của Triều Tiên. Tiếp đó, binh sĩ với súng trường cũng tiến hành duyệt binh rầm rộ. Một số vũ khí thông thường cũng xuất hiện, bao gồm nhiều bệ phóng rocket và xe chở tên lửa chống tăng. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2013, lễ duyệt binh ở Bình Nhưỡng có sự tham dự của lực lượng Hồng vệ binh công nông. Đây là lực lượng dự bị gồm tới 5,7 triệu người, được thành lập sau khi binh sĩ Trung Quốc kết thúc hỗ trợ Triều Tiên trong giai đoạn chiến tranh năm 1950-1953. Cũng trong lễ duyệt binh hôm qua, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un gây chú ý khi ông có vẻ đã sụt cân nghiêm trọng. Lý do chưa rõ nhưng theo Sky News, một số người cho rằng không thể loại trừ nguyên nhân bệnh lý, trong khi các ý kiến khác nói rằng ông Kim chủ động muốn giảm cân để khỏe mạnh hơn hoặc có mục đích chính trị. Đài truyền hình nhà nước Triều Tiên từng có bài viết hồi tháng 6 cho biết vẻ hốc hác tiêu tụy của nhà lãnh đạo đã bóp nghẹt trái tim của hàng triệu người dân trên khắp cả nước. Christopher Green, chuyên gia nghiên cứu về Triều Tiên tại Đại học Leiden ở Hà Lan, nhận định đài truyền hình quốc gia Triều Tiên nhấn mạnh sự sụt cân của ông Kim để khơi gợi sự đồng cảm và đồng lòng của người dân trước nguy cơ nạn đói. Triều Tiên đã ban hành lệnh đóng cửa biên giới hà khắc nhất thế giới ngay khi dịch Covid-19 bùng phát ở nước hàng xóm Trung Quốc. Hành động cứng rắn này đã đè nén hoạt động thương mại và làm trầm trọng hơn những vấn đề khủng hoảng kinh tế của đất nước. Thêm vào đó, lũ lụt, hạn hán cũng đặt ra mối đe dọa với an ninh lương thực của Triều Tiên. Theo NK News, giới tình báo Hàn Quốc tin rằng ông Kim nặng 90 kg đã lên nắm quyền vào năm 2011, sau đó tăng đến 6 đến 7 kg mỗi năm. Hồi năm ngoái, ông Kim người cao 1m74 và hút thuốc lá nặng đã tăng cân đến mức 140 kg, nhưng chỉ trong vòng 1 năm, ông Kim đã sụt từ 10 đến 20 kg. Theo nguồn tin của Cục Tình báo Quốc gia Hàn Quốc, hôm 8 tháng 9 vừa qua, lãnh đạo Kim xuất hiện trong lễ duyệt binh với dáng vẻ gầy gò rõ rệt, khiến bộ vest của ông mặc có vẻ rộng hơn nhiều. Chuyên gia về Triều Tiên Michael Martin cho biết, việc tăng sụt cân bất thường của ông Kim cùng với tiền sử gia đình đã dấy lên nhiều lo ngại về sức khỏe của vị lãnh đạo quốc gia bí ẩn nhất thế giới. Bố của ông Kim Jong-un là Kim Jong-ju đã qua đời vào năm 2011 sau một cơn đau tim. Theo thời báo Hoàn Cầu, Trung Quốc dự kiến vào tháng 10 sẽ sản xuất loại vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên của nước này dựa trên công nghệ mRNA với trang thiết bị và nguyên liệu thô cũng được sản xuất nội địa. Loại vaccine mới này có tên là Acovac, hợp tác phát triển giữa Học viện Khoa học Quân y Trung Quốc với hai hãng công nghệ sinh học nội địa Abergen và Quanvac. Vaccine sẽ được sản xuất đại trà từ tháng sau tại thành phố Ngọc Khê, tỉnh Vân Nam. Nhà máy Ngọc Khê có chi phí đầu tư 520 triệu nhân dân tệ, tương đương 80 triệu đô la. Dự kiến đủ khả năng sản xuất 200 triệu liều vaccine mRNA mỗi năm. Truyền thông Trung Quốc đưa tin, vaccine mRNA phát triển nội địa an toàn hơn với các sản phẩm tương tự của Mỹ và Đức bởi vì lựa chọn kháng nguyên chính xác hơn, đồng thời giúp sản sinh lượng kháng thể trung hòa cao hơn. Mặt khác, vaccine Acovac tốn chi phí bảo quản thấp hơn so với sản phẩm phương Tây vì chỉ cần tiêm một liều. Hơn nữa, vaccine Trung Quốc có thể bảo quản 1 tuần trong điều kiện phòng bình thường hoặc bảo quản ở mức 4 độ C trong thời gian dài. Những yếu tố này khiến cho vaccine Acovac trở nên cạnh tranh hơn so với các sản phẩm mRNA của phương Tây, được phát triển bởi những tên tuổi khổng lồ trong ngành dược như Pfizer, BioNTech và Moderna. Thời báo Hoàn Cầu nhấn mạnh, việc sản xuất vaccine sẽ được đảm bảo là không gián đoạn do các nguồn nguyên liệu thô và trang thiết bị đều có sẵn ở Trung Quốc. Công ty công nghệ sinh học Quanvac Vân Nam thông báo vào hôm 31 tháng 8, Acovac đã được cấp phép thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối tại Mexico và Indonesia. Một chuyên gia dịch tễ ở Bắc Kinh nói rằng, việc phát triển thành công vaccine mRNA nội địa chứng minh Trung Quốc đã làm chủ được loại công nghệ này,
đồng thời củng cố vị thế của Trung Quốc trong ngành công nghệ sinh học. Mặt khác, vaccine mới sẽ giúp Trung Quốc có nhiều lựa chọn hơn khi tiến hành chiến dịch tiêm chủng với nhiều loại vaccine bắt hoạt, mRNA và vaccine chứa vector virus. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc hôm 9 tháng 9 còn xác nhận rằng, các hãng vaccine trong nước đã khởi động nghiên cứu và phát triển cách để vaccine của họ ứng phó tốt hơn trước các biến chủng đáng lo ngại như Delta hay Beta. Trong khi đó, hãng dược Mỹ Moderna hôm qua ngày 9 tháng 9 cho biết đang phát triển một loại vaccine có thể dùng như liều bổ sung ngừa COVID-19, vừa có chức năng chống lại bệnh cúm. Loại vaccine nói trên chích một lần đang trong quá trình nghiên cứu và phát triển. CEO Stéphane Bancel của Moderna cho biết, ưu tiên hàng đầu của công ty hiện giờ là đưa ra thị trường một loại vaccine có thể phòng tránh nhiều bệnh khác nhau. Tương tự khi mùa cúm đang đến gần ở Mỹ, hãng dược Novavax cho biết họ đã bắt đầu nghiên cứu giai đoạn đầu để thử nghiệm một loại vaccine combo. Mặt khác, hãng Moderna còn đang thực hiện nhiều cải tiến nữa đối với vaccine COVID-19, bao gồm điều chỉnh vaccine cho phù hợp với từng nhóm tuổi khác nhau. Hiện Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA đang xem xét cho phép sử dụng vaccine Moderna cho thanh thiếu niên. Trước đó, FDA đã đồng ý cho dùng vaccine của hãng Pfizer-BioNTech cho thiếu niên Mỹ từ 12 đến 15 tuổi. Tổng thống Joe Biden vào hôm thứ Năm ngày 9 tháng 9 cho biết sẽ yêu cầu tất cả nhân viên liên bang tiêm ngừa vaccine COVID-19 và Bộ Lao động Mỹ sẽ ban hành điều luật yêu cầu tất cả doanh nghiệp có hơn 100 nhân viên phải tiêm chủng đầy đủ hoặc xét nghiệm COVID-19 hàng tuần. Ông Biden nhấn mạnh, COVID-19 đã trở thành đại dịch của những người chưa tiêm phòng, điều đó hoàn toàn không thể chấp nhận. Biện pháp mới của chính quyền ông Biden sẽ ảnh hưởng 2/3 trong tổng số lao động ở Mỹ, đồng thời cho thấy sự quyết liệt mạnh mẽ hơn của Nhà Trắng đối với những người Mỹ vẫn chần chừ hoặc từ chối vaccine. Ông Biden phát biểu, điều quan trọng là chúng tôi đang hành động để bảo vệ những nhân viên đã tiêm phòng khỏi những đồng nghiệp chưa tiêm phòng. Đối với những người chưa chủng ngừa, tôi hỏi các bạn, còn gì để chờ đợi nữa? Các bạn cần phải nhìn thấy thêm điều gì? Chúng tôi đã kiên nhẫn, nhưng sức chịu đựng có giới hạn và sự cự tuyệt của các bạn đang gây tổn hại cho tất cả chúng ta. Vì vậy, xin hãy làm điều đúng đắn. Mặc dù chính quyền ông Biden ra sức kêu gọi người Mỹ đủ điều kiện hãy chủ động tiêm vaccine miễn phí, nhưng hiện tại, theo CDC, chỉ hơn 53% người trưởng thành đã hoàn tất tiêm 2 liều. Ông Biden cũng sẽ sử dụng đạo luật sản xuất quốc phòng để thúc đẩy việc sản xuất bộ kit xét nghiệm và yêu cầu các nhà bán lẻ lớn như Walmart, Amazon và Kroger bán các dụng cụ chuyên xét nghiệm ở mức giá phải chăng. Tuy nhiên, kế hoạch này sẽ đối diện nhiều thách thức pháp lý. Hiện tại, nhiều nghị sĩ Cộng hòa đã phản đối. Cuộc tranh luận có thể sẽ kéo dài nhiều tháng. Cựu Tổng thống Donald Trump đã thất bại trước ông Joe Biden trong cuộc bầu cử hồi năm ngoái, nhưng tự tin nói rằng sẽ hạ knock-out đối thủ đảng Dân Chủ trong môn quyền Anh, giả sử có một trận thượng đài diễn ra. Cụ thể, trong cuộc họp báo nói về trận đấu quyền Anh hôm thứ Bảy, ông Donald Trump được hỏi, nếu ngài thượng đài, ai sẽ là đối thủ và trận đấu sẽ diễn ra như thế nào? Cựu Tổng thống đáp lời, nếu tôi phải chọn khiêu chiến ai đó trên thế giới, tôi sẽ bỏ qua các võ sĩ quyền Anh chuyên nghiệp. Đó là một vấn đề rất nguy hiểm đấy. Nhưng nếu phải thượng đài, tôi nghĩ trận đấu sẽ dễ dàng nhất là với Joe Biden. Tôi sẽ hạ knock-out ông ấy trong nháy mắt. Lời nói của cựu tổng thống thu hút tiếng cười vỗ tay từ các võ sĩ và những người khác tham dự buổi họp báo. Ông Trump vốn quen thuộc với các trận đấu quyền Anh. Vào thập niên 80 và 90, ông Trump đã tổ chức nhiều sự kiện quyền Anh trên khắp các sòng bài do ông sở hữu. Lực lượng an ninh Israel đã 5 ngày qua vẫn chưa bắt giữ được 6 người đàn ông Palestine trốn thoát từ nhà tù được cho là canh phòng gắt gao. Nhóm người đào tẩu từ hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9 thông qua một cái lỗ trên sàn của buồng giam. 5 trong 6 phạm nhân là thành viên của nhóm phiến quân Hồi giáo Jihad và một nhóm thuộc Fatah đã bị buộc tội hoặc bị điều tra về các kế hoạch tấn công bạo lực đối với dân thường Israel. Sau vài giờ phạm nhân trốn thoát, giới chức nhà ngục đã chuyển nhiều tù nhân Palestine khác bị cho là bài Do Thái đến các trại giam khác. Họ lo ngại có thể nhiều đường hầm tương tự đã được khai thông dưới lòng đất. Trong số 6 người vượt ngục, 4 người đang thi hành án chung thân, 1 người bị giam giữ đặc biệt và 1 người đang chờ phán quyết của tòa. Bộ trưởng An ninh Nội địa Israel Omer Barley đã đến thị sát nhà ngục Kiziot vào hôm qua ngày 9 tháng 9, một ngày sau khi các phạm nhân Palestine đốt lửa để phản đối việc chuyển trại giam. Cũng vào hôm qua, một nhóm người Palestine ở Hebron ủng hộ phạm nhân trốn ngục đã đụng độ với quân đội Israel. Đường phố đã hóa thành sông ở thị trấn Tula của Mexico sau nhiều ngày mưa lớn, dòng lũ càn quét các ngôi nhà và phương tiện, đến giờ vẫn chưa rút đi nhiều. Vào đầu tuần, sông Tula làm vỡ đê đã gây lũ nghiêm trọng, tràn vào một bệnh viện gần đó khiến cho 17 người thiệt mạng, chủ yếu là bệnh nhân đang điều trị COVID-19. Theo giới chức Mexico, khoảng 2.000 ngôi nhà đã bị lũ tàn phá. Một số cư dân nói với Reuters họ đã mất hết mọi thứ trong thảm kịch, nhiều hộ kinh doanh đã bị phá hủy.
Cháy rừng đã khiến cho gần 800 người ở khu resort Estepona, miền Nam Tây Ban Nha, sơ tán khẩn cấp vào ngày hôm qua ngày 9 tháng 9. Ngọn lửa bùng lên lúc 9 giờ 30 tối thứ Tư và nhanh chóng thiêu rụi diện tích 2.000 hecta rừng. Các hộ dân phải di tản thuộc 4 cộng đồng ở Estepona, nơi rất nổi tiếng với du khách nghỉ dưỡng từ Anh. Những cột khói bốc lên cao, bao phủ toàn bộ khu vực từ đêm thứ Tư đến nay. Khoảng 200 lính cứu hỏa đang chiến đấu với ngọn lửa hung hãn, nhưng cháy rừng vẫn chưa thể kiểm soát. Đến cuối tháng 8, cháy rừng đã tàn phá gần 74.300 hecta ở Tây Ban Nha, cao hơn mức trung bình 10 năm nay. Kết thúc bản tin hôm nay với ánh sáng nhiệm màu của hiện tượng cực quang thắp sáng bầu trời trên hồ Sullivan ở Alberta, Canada vào thứ Tư ngày 8 tháng 9. Đoạn video này đã được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội. Tua nhanh cảnh bầu trời biến đổi giữa các ánh sáng màu xanh lục rực rỡ. Anh Jeff Adam đã chia sẻ video với Reuters và cho biết rằng đây là màn trình diễn ánh sáng cực quang đẹp nhất trong số 3 sự kiện hồi tuần trước. Cực quang là những chùm ánh sáng vòng cung luôn chuyển động với nhiều sắc màu trên nền trời vào ban đêm. Cực quang diễn ra ở Bắc bán cầu được gọi là Bắc cực quang, còn ở Nam bán cầu được gọi là Nam cực quang. Những điểm ngắm cực quang nổi tiếng ở thế giới là Alaska của Mỹ hay Canada, Iceland và Na Uy. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị chú ý đón xem.